Hello anh em, đến hẹn lại lên và video được anh em mong chờ nhất tuần đây. Nhắc tới game kinh dị thì mấy ông tạm gác những cái tên quen thuộc như Five Nights at Freddy, I, Scary Thriller, Dead by Daylight Mobile, Granny đi nha. Trong video hôm nay, Sub Game tôi sẽ tổng hợp cho anh em những siêu phẩm game mobile kinh dị với đồ họa siêu mịn, gameplay độc lạ, vừa chơi vừa run rẩy, không đụng hàng càng không thể bỏ lỡ. Đưa đôi tay xinh, thả like nhẹ nhàng, lướt thêm nút đăng ký rồi cùng nhau thức chọn đêm này nha. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay giỏi như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào? Từ để tôi đi đóng cửa cái đã, chứ tí nữa có lỡ hét to thì vỡ alo với mấy bác hàng xóm. Ok, xong rồi, vào việc thôi. Đầu tiên là tựa game kinh dị giải đố nhiều người chơi, Ice Cream United Multiplayer. Game sở hữu đồ họa 3D hoạt hình, tuy có yếu tố kinh dị nhưng nền màu sắc không hề u tối mà ngược lại rất sáng sủa. Bối cảnh game kể về một nhóm trẻ bị ông bán kem Rod bắt và giam giữ tại nhà máy làm kem của hắn. Tuy nhiên, trong một lần bị sét đánh, ổ khóa bị hỏng và nhóm trẻ này đang tìm mọi cách để trốn thoát khỏi nhà máy. Trong game, mỗi trận sẽ kéo dài trong 8 phút, bao gồm 5 người chơi được chia thành 2 phe, gồm nhóm trẻ 4 người và một tên bán kem Rod. Nếu như anh em lựa chọn làm nhóm trẻ thì sẽ phải hợp tác với nhau để giải các câu đố và tìm cách trốn thoát. Trong quá trình chơi sẽ có một số loại vũ khí được sử dụng. Ngoài ra, nếu chẳng may bị bắt, anh em có thể thoát khỏi Rod bằng cách đấu với hắn trong một mini game. Còn nếu vào vai Rod, anh em sẽ phải cố gắng tìm cách bắt hết lấy bọn trẻ. Sẽ có 2 loại thắng. Một là bắt hết 4 đứa trẻ trong 8 phút. Hai là không có đứa nào trốn thoát được khi kết thúc thời gian. Tuy game có yếu tố kinh dị nhưng lại có lối chơi khá là vui nhộn, rất thích hợp để anh em rủ thêm mấy chiến hữu của mình cùng tham gia. Tiếp theo là cái tên Endless Nightmare Fire Curse. Đây là phần thứ 5 trong loạt game mobile kinh dị nổi tiếng Endless Nightmare. Tuy nhiên thì phần chơi này sẽ đưa anh em đến một bối cảnh lẫn cốt truyện hoàn toàn mới. Bối cảnh game là ngôi làng hoàng hôn đậm chất Trung của đang bị tàn phá bởi những linh hồn ma quỷ đáng sợ. Trong game, em sẽ vào vai một đạo sĩ và bắt đầu hành trình điều tra chuyện gì đang xảy ra tại làng hoàng hôn. Game sử dụng đồ họa 3D tinh tế, chân thực được nâng cấp và chỉnh chu hơn so với các phần trước. Từ phong cảnh, nhà cửa cho đến tạo hình của nhân vật, yêu ma, vũ khí sử dụng đều được thiết kế mang đậm phong cách của Trung Hoa. Về lối chơi của game đã được cải tiến và đổi mới so với các phần trước. Và bởi vì là một đạo sĩ nên vũ khí sử dụng của anh em sẽ là một thanh kiếm, các tấm bùa chú với các mức độ khó dễ khác nhau. Nói chung thì đây là một tựa game khá thoát tim về độ kinh dị. Anh em chơi rồi cảm nhận dần dần nha. Chứ Sub Game tôi cũng hơi hốt mấy con game kinh dị kiểu Trung Hoa này lắm. Được cái gameplay, đồ họa ổn áp, không khí của game cũng rất phù hợp để cày trong ngày Halloween. Fog Hospital hay còn được gọi với cái tên Bệnh viện sương mù. Tựa game hành động phiêu lưu kết hợp yếu tố giải đố và siêu cấp kinh dị. Câu chuyện của Fog Hospital bắt đầu từ nhiều năm trước ở một bệnh viện gần một cái hồ lớn có sương mù nên được gọi là bệnh viện sương mù. Cái bệnh viện này thì khá là vô nhân tính khi đã thử nghiệm rất nhiều thứ không nên đối với bệnh nhân, tới nỗi mà y tá trưởng bị ám ảnh tới phát điên và đã giết hết tất cả mọi người ở trong bệnh viện để tự sát. Và sau đó đã có tin đồn rằng người y tá trưởng vẫn còn sống và lảng vảng ở trong bệnh viện. Trong game, anh em sẽ vào vai một phóng viên với nhiệm vụ xâm nhập vào bệnh viện sương mù và tìm đầy đủ hết 5 manh mối và thành công tìm đường thoát khỏi bệnh viện cũng như tránh đi cái bóng ma lảng vảng nơi hành lang, phòng bệnh, WC hay cả trần nhà. Nổi hết da gà anh em ạ, phải can đảm lắm thì mới dám chơi cái con game này. Đấy là còn chưa kể đến đồ họa ở trong game với màu sắc u tối, hiệu ứng âm thanh tùy thuộc vào tình huống mang tới cảm giác hồi hộp, kích tính và bão giật mình thót tim nha. Fog Hospital có tổng cộng 4 mức độ từ dễ đến khó như là Ghost, Easy, Normal và Hard. Game có lối chơi khá là quen thuộc nhưng với câu chuyện ở trong game đảm bảo độc đáo, rất đáng để trải nghiệm thử. Tiếp theo là tựa game kinh dị góc nhìn thứ nhất với mô tả ở trong 3 từ sởn tóc gáy, Under Depths of Fear Mobile. Với Under Depths of Fear Mobile, anh em sẽ được trải nghiệm một cách chân thực những nỗi sợ tăm tối, kinh hoàng ở xung quanh. Tuy không có đồ họa đỉnh cao nhưng Under Depths of Fear Mobile vẫn đủ sức khiến cho anh em nổi da gà nhờ bầu không khí đáng sợ và tăm tối. Trong game, anh em sẽ vào vai Alexander Doctor với nhiệm vụ lái con tàu tránh để bị chìm cùng giải các câu đố để tránh chết đuối hoặc bị bắt bởi những kẻ bí ẩn đang săn lùng. Có những khu vực trên bản đồ rất tối, anh em cần phải sử dụng nến để thắp sáng đường đi. Nhưng với bầu không khí u ám, tối tăm, đôi khi ngay cả có nến, anh em vẫn không thể nhìn thấy bất cứ điều gì. Mò mẫm trong đêm để tìm sự sống và thành công cuối cùng là khi anh em tìm được tất cả chìa khóa và thoát lên khỏi mặt nước. Nhìn chung, Under Depths of Fear Mobile là một cái tên rất xứng đáng để các tín đồ game kinh dị thử qua trong mùa Halloween này. Thêm một tựa game thuộc thể loại hành động kinh dị giải đố, Beast Online Horror. Bối cảnh của game sẽ đưa anh em vào vai một phi hành gia thức dậy sau một giấc ngủ dài ở trên tàu vũ trụ. Tại đây, anh em sẽ phải một mình đối diện với cái chết của toàn bộ phi hành đoàn. Nhiệm vụ của anh em là phải cố gắng tìm các thẻ chìa khóa để đến khoang tàu cứu hộ và sử dụng viên nang khẩn cấp nhằm thoát khỏi con tàu vũ trụ. Beast Online Horror được thiết kế với nền đồ họa 3D góc nhìn thứ nhất, mã màu sắc u tối, đơn giản nhưng không kém phần rùng rợn và tạo hình nhân vật đủ để khiến cho anh em dựng tóc gáy.
Những tiếng động kỳ lạ cùng âm thanh mang dáng vẻ u ám được thiết kế vô cùng hoàn hảo là một điểm cộng lớn. Tựa game bao gồm 2 chế độ chơi là chế độ chơi đơn và nhiều người chơi, cho phép từ 2 cho đến 4 người cùng tham gia. Nếu anh em đang tìm một tựa game chơi chung với bạn bè trong dịp Halloween này thì đây sẽ là cái tên rất đáng để cân nhắc. Tiếp theo là cái tên Monster of Morbach, là một tựa game kinh dị sinh tồn phiêu lưu giải đố góc nhìn thứ nhất với thành phố Morbach rộng lớn của nước Đức. Nhớ anh em đã chơi qua tựa game này, có review là Monster of Morbach mang đến một cảm giác hồi hộp không kém gì Dead by Daylight hay Amnesia. Tuy là game kinh dị nhưng lối chơi của game được thiết kế đơn giản và được chia làm các phần như có chuyện 4 mùa, với mỗi một mùa lại có nhiều trường khác nhau. Nội dung của mỗi nhiệm vụ cũng đều khác nhau như tìm kiếm manh mối, chiến đấu với lũ quái vật, giải cứu người dân. Tuy nhiên thì càng về sau, độ khó của game sẽ càng cao, cũng như nhiều manh mối và bí mật của thành phố Morbach sẽ được tiết lộ. Nói chung thì nếu anh em yêu thích trải nghiệm thể loại sinh tồn kinh dị với bầu không khí hồi hộp, gay cấn, có chuyện hấp dẫn, độc đáo thì nên cân nhắc để chơi thử nha. Mấy ông còn nhớ phim Chiếc điện thoại thần kỳ Một thời tuổi thơ không? Sẽ ra sao nếu có một tựa game như thế nhưng là ở phiên bản kinh dị? Tiếp theo, xin mời anh em thưởng thức một tựa game kinh dị của Nga thuộc thể loại kể chuyện tương tác với lối chơi vô cùng mới lạ và không đụng hàng, Frank Scary Interactive Story. Trong game, chiếc điện thoại của anh em đang bị ám bởi một sinh vật nào đó có suy nghĩ và tính cách rất độc đáo, có tên là Frank. Nhiệm vụ của anh em là trò chuyện tương tác với Frank để tìm hiểu Frank là ai và nó đang muốn điều gì. Cốt truyện ở trong game được chia thành nhiều nhánh và mỗi quyết định của anh em sẽ đẩy câu chuyện đi theo các hướng khác nhau. Tuy nhiên thì cũng đừng quá chiều theo ý Frank hoặc làm cho cô nàng phật ý, vì như thế sẽ không hề có lợi cho anh em. Một điều đặc biệt nữa là game sở hữu nền đồ họa 2D đơn giản nhưng lại mang tới cảm giác ám ảnh như bị thao túng. Nghĩ tới việc có người đang sống trong chiếc điện thoại trên tay, tìm một cách để thao túng tâm lý. Ai, sắp game tôi cũng muốn đập điện thoại rồi đấy. Tiếp tục là một tựa game được lấy cảm hứng từ Creepypasta The Backroom, Hello Neighbor Diaries. Thử tưởng tượng trong đêm khuya anh em bất giác tỉnh giấc và tất cả những gì xung quanh chỉ là một chiếc bật lửa le lói sáng trong bóng tối. Có một gã đàn ông đang cầm dìu đi đi lại bên ngoài cửa sổ như bị ma ám. Ok, và đó chính là Hello Neighbor Diaries. Tựa game sẽ nền đồ họa 3D mang hơi hướng hoạt hình với phần tạo hình nhân vật độc đáo, cùng với đó là hàng loạt mê cung chằng chịt giữa ngôi nhà. Đặc biệt kết hợp âm thanh chân thật của tiếng nước chảy, tiếng bước chân, đủ để anh em có cảm giác chân thực nhất như chính trong căn phòng mà anh em đang ngồi. Hello Neighbor Diaries được đánh giá là một tựa game indie với các yếu tố giải đố khá hack não. Ngoài ra, cốt truyện của game cũng đã đặt ra những câu hỏi mơ hồ giữa lựa chọn là ở lại hay thoát khỏi thực tại ác mộng này. Hơn nữa, bao giờ tâm lý của kẻ đi rình rập, lé lốt cũng sợ hơn là việc đường chính đi khám phá. Do vậy, anh em sẽ được trải nghiệm cảm giác lo lắng, sợ hãi đến tột độ. Nếu chẳng may anh em phát ra tiếng động và người hàng xóm cảm thấy có điều gì đó đáng ngờ ở ngôi nhà của mình thì sự truy đuổi sẽ bắt đầu. Nếu như anh em muốn trải qua cái cảm giác đánh giáp lá cà với người hàng xóm bí ẩn thì có thể chơi thử nha. Zoyland Horror Adventure Quest là tựa game phiêu lưu kinh dị kết hợp giải đố được phát triển bởi One Horizon. Tựa game sử dụng đồ họa 3D cel shading khá lạ mắt kết hợp với tông màu u ám, đem lại một thế giới vừa giận người vừa có phần kỳ cục đúng chất công viên giải trí. Trong game, em sẽ vào vai nhân vật chính tên là Pauli, đang sống tại một thị trấn nhỏ có người em trai bị mất tích, và nhiệm vụ của anh em là tìm kiếm người em trai bị thất lạc và từng bước khám phá những bí ẩn của khu trò chơi đầy ma quái Joyland. Nói thì đơn giản nhưng khi bị nhốt trong một nơi khép kín đầy các loại bẫy, chướng ngại vật nguy hiểm, anh em sẽ phải tìm cách vượt qua và tiến về phía trước. Cơ chế điều khiển đơn giản và dễ hiểu, nhưng những thử thách trong game lại chính là điểm cuốn hút nhất, và Joyland là một tựa game rất đáng để thử trong mùa Halloween này. Và cuối cùng là tựa game Endless Nightmare Hospital. Đây là phần hậu bản cuối cùng của Endless Nightmare, rất thành công trước đó. Tựa game đem đến một trải nghiệm khủng khiếp nhưng lại vô cùng thú vị và lôi cuốn. Game sở hữu đồ họa 3D cùng với tông màu u tối làm cho khung cảnh của bệnh viện trở nên u ám, ớn lạnh. Bên cạnh những bác sĩ, y tá mang trang phục chỉn chu đẹp đẽ thì những con yêu quái dị dạng, ghê rợn, mặt mũi không rõ ràng. Cảnh quan xung quanh chân thực quen thuộc y như một bệnh viện ngoài đời thực. Tất cả được kết hợp một cách hoàn hảo với nhạc nền mang tới cảm giác hồi hộp, khẩn trương từ đầu tới cuối. Nhân vật chính của game là James. Anh tỉnh dậy và thấy mình đang ở trong bệnh viện hoang vắng này. James đang điều tra vụ án những người mất tích ở thị trấn Ork. Nhiệm vụ chính của anh em là phải tìm ra được sự thật các vụ mất tích và khám phá những bí mật giận người đang được che giấu bên trong bệnh viện. Lối chơi của game khá đa dạng, từ giải đố, thu thập manh mối, trốn tìm cho đến những màn rượt đuổi và chiến đấu với kẻ địch. Ok, và vừa rồi là 10 tựa game kinh dị hồi hộp, gay cấn, đáng chơi nhất trong mùa Halloween năm nay. Anh em còn chần chừ chi nữa, chơi một mình hay rủ thêm chiến hữu cùng nhau mất ngủ 7 ngày 7 đêm cho đến hết mùa Halloween thôi nào. Game hay, nhớ quay lại ủng hộ Sắp Game ở những video tiếp theo nha. Chúc anh em chơi game vui vẻ. I be in my feelings, I'ma be fine.